mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của cửa hàng Resin Salenta. Hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau làm một mặt móc khóa thật là đặc biệt nha. Mình đã phát hiện ra mặt sau của chiếc khuôn silicone dùng để làm khay này có những ô trống có thể tận dụng để làm mặt móc khóa được, nên là mình đã lấy thử một ô trống để làm xem sao. Cho một ít châm trái cây vào nè, sau đó đổ màu lên. Đừng đổ hết nhé, mà chỉ đổ một nửa khuôn thôi. Sau đó tạo hiệu ứng loang. Mình đã khử bọt bằng lửa rồi đợi cho nó khô. Trong vòng 12 tiếng thì đã có thể lấy ra khỏi khuôn. Và ta-da! Thành quả siêu là độc đáo này. Mấy bạn có thích một chiếc mặt móc khóa như thế này hay không? Mua một chiếc móc khóa giống như vậy thì hãy ghé cửa hàng Resin Salenta của chúng mình nha. Mình đã để thông tin của cửa hàng ở bên dưới phần mô tả video rồi đó. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Nhớ nhấn nút thích và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video về resin mới nữa nha. Cảm ơn các bạn.